Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên bàn bạc. Và chủ đề của mình tuần này sẽ là Johann Sebastian Bach. Không cần phải giới thiệu thêm, Bach là một nhà soạn nhạc quá nổi tiếng với chúng ta, và âm nhạc của ông cũng được sử dụng xuyên suốt lịch sử điện ảnh từ xưa đến nay với những chủ đề khác nhau. Đầu tiên, dĩ nhiên là chủ đề về cuộc đời của Bach, với những bộ phim như là Biên niên sử của Anna Magdalena Bach. Ngoài ra thì nhạc của Bach cũng có thể được xuất hiện trong phim dưới dạng một tác phẩm trình diễn cho các nhân vật nghe. Trong những phân cảnh này thì âm nhạc không có nhiều vai trò trong ý nghĩa của bộ phim. Ví dụ như nhạc của Bach được trình diễn bởi dàn nhạc trong phim Intouchables. Hoặc trình diễn với đàn piano như trong Call Me By Your Name. Và dĩ nhiên vẫn có những bản nhạc được trình diễn để thể hiện cá tính của nhân vật và nội dung bộ phim. Một bản nhạc khá phổ biến là bản Toccata và Fugue cùng Re thứ. Bản nhạc này thường được gọi là soundtrack của những kẻ phản diện với âm thanh u ám, bí ẩn. Ví dụ như trong Jekyll and Hyde. Hoặc như nhân vật thuyền trưởng Nemo trong 2.000 dặm dưới đáy biển. Tuy nhiên, đôi lúc bản nhạc này cũng đại diện cho những mặt tính cách phức tạp của nhân vật chính, ví dụ như người cha trong The Tree of Life. Hoặc đại diện cho những triết lý siêu nhiên như trong La Dolce Vita. Không chỉ để trình diễn, nhạc của Bach còn được mọi người thưởng thức, từ Keanu Reeves trong Ngày trái đất ngừng quay. Spa. It's beautiful. Đến Lana Croft của Angelina Jolie. Hay những rối bời của Michael Fassbender trong Shame. Cảnh chạy bộ này mình nghe được nhạc Bach là âm thanh riêng của nhân vật, nhưng đồng thời tiếng xe cộ xung quanh, tiếng thở vẫn không bị cắt đi. Cảm giác như chính mình cũng vừa nghe nhạc, vừa chạy bộ để giải tỏa những nỗi đau không thể nói cùng ai vậy. Bên cạnh những điều siêu nhiên bí ẩn, nhạc của Bach đôi lúc cũng đại diện cho những cảm xúc rất con người, như tình yêu chẳng hạn.
xúc và nỗi sợ của người phàm. Bach cũng sáng tác rất nhiều bản nhạc phục vụ cho mục đích tôn giáo, nên không bất ngờ gì khi những tác phẩm của ông được dùng cho những bộ phim cùng chủ đề. Ví dụ như bản nhạc mang tên Passion, bài thương khó trong bộ phim L'Evangile, kể về cuộc đời của Chúa Giêsu. Một bản nhạc tôn giáo cũng không nhất thiết phải dùng trong một bộ phim cùng đề tài, mà nó có thể mang những ý nghĩa ẩn dụ khác. Trong bộ phim Saint Laurent, trong cảnh trình diễn thời trang với khung hình được chia theo tỷ lệ vàng của Mondrian, bản Passion của Bach được sử dụng để nhấn mạnh tên của nhà thiết kế Saint Laurent, với chữ Saint nghĩa là thánh, một tài năng vượt trội so với người phàm. Một trong những cảnh phim ấn tượng khác là cảnh mở đầu trong Casino của Martin Scorsese. When you love someone, you've got to trust them. There's no other way. You've got to give them the key to everything that's yours. Otherwise, what's the point? And for a while, I believed that's the kind of love I had. Vì sao lại là bản nhạc này? Chuyện phim kể về một tay xã hội đen và những cuộc đấu đá đẫm máu, cuối cùng đã sống sót sau vụ nổ, trở lại giành chiến thắng và từ bỏ thế giới tội lỗi. Đó cũng là lý do đạo diễn Martin Scorsese quyết định dùng cuộc thương khó và phục sinh của Chúa trong bản nhạc của Bach để liên tưởng tới cuộc đời của nhân vật này. Đó là cảnh mở đầu. Còn đối với cảnh kết phim thì không thể không nhắc tới cảnh cuối phim THX 1128, khi nhân vật THX, một người bị giam cầm trong một thế giới robot dưới lòng đất, sau cùng đã chạy thoát và lần đầu đặt chân lên mặt đất, và bản nhạc của đấng cứu thế vang lên. Trái ngược với thiên đàng là địa ngục, trái ngược với thiện là ác. Sự thánh thiện trong những bản nhạc của Bach trong vài trường hợp lại là nhạc nền hoàn hảo cho cái ác. Trong Schindler's List, trong khi người Do Thái đang bị thảm sát, một sĩ quan Đức vẫn ung dung đàn một bản nhạc của Bach. Was ist das? Ist das Bach? Và tên sĩ quan này lại đàn hay nữa là đàn khác. Một kẻ ác đã đáng sợ, nhưng một kẻ ác có trí tuệ lại càng đáng sợ hơn. Trong phim Seven, phân cảnh bên trong thư viện, bản nhạc của Bach vang lên, càng làm rõ sự tương phản giữa khung cảnh bình yên trong thư viện và những bức ảnh hiện trường tội ác. Một bản nhạc thánh thiện khiến cái ác càng trở nên ghê tởm. Và cuối cùng là bác sĩ Hannibal Lecter trong Sự im lặng của bầy cừu. Trong phim Hannibal nghe nhạc của Bach, bản Goldberg Variation, trong những lúc hắn ta trầm tư suy nghĩ và cả khi thực hiện tội ác. Vì sao lại là Bach? Dù trong phim không nói rõ, nhưng trong tiểu thuyết gốc của Thomas Harris, từ đầu khi bị bắt, Hannibal chỉ có 2 yêu cầu duy nhất. Một là điện thoại và 2 là âm nhạc. Glenn Wood, Goldberg Variation. Glenn Wood là một nghệ sĩ dương cầm chuyên đàn nhạc Bach với một phong cách vô cùng đặc biệt. Khi trình diễn, ông hoàn toàn quên hết xung quanh và chỉ tập trung vào bản nhạc.
rồi hát ngâm nga theo đó. Hannibal Lecter chẳng những hiểu rõ thể loại âm nhạc yêu thích của mình mà còn chỉ định luôn cả nghệ sĩ biểu diễn tác phẩm đó. Điều đó thể hiện hai điều. Một là sự lịch thiệp qua vẻ ngoài của Lecter, cũng tương tự như âm nhạc của Bach, tinh tế, có tính kỷ luật, đạt đến độ hoàn hảo về sự hài hòa. Điều đó đồng thời trái ngược với sự dã man trong hành vi phạm tội của hắn và làm cho nhân vật này càng trở nên đáng sợ gấp nhiều lần. Một con quái vật ẩn mình bên dưới một lớp vỏ đạo mạo, hoàn mỹ. Và điều thứ hai là sự tập trung của Hannibal khi nghe nhạc Bach trước khi thực hiện một kế hoạch phạm tội, cũng tương tự như cách Glenn Wood tập trung vào phần trình diễn của mình. Hay ta có thể nói vắn tắt rằng nhạc của Bach chính là nhạc nền cho tội ác, hoặc cũng có thể nói rằng nhạc của Bach là một phần trong kế hoạch phạm tội của Hannibal. Xuyên suốt tập hôm nay, mình đã thấy được hình bóng của Bach ở khắp nơi trong thế giới điện ảnh. Bach là nỗi sợ, Bach là tình yêu, Bach vừa là tội lỗi, vừa là sự lương thiện. Bach là con người, là quỷ dữ và cũng là đấng cứu thế. Và cuối cùng một phiên bản nữa của Bach trong bộ phim The Sacrifice của Andrei Tarkovsky. Sau tất cả những điều điên rồ mà những người lớn đã theo đuổi suốt bộ phim, hình ảnh cuối phim là hình ảnh một cậu bé nằm dưới gốc cây khô, nhìn lên bầu trời và tự hỏi: lúc khởi đầu đã có ngôi lời, câu này nghĩa là gì vậy ba? Sau đó là cảnh những cành cây khô đung đưa trên nền những vệt nước lấp lánh. Một phân cảnh điện ảnh tuyệt đẹp. Và lần này, Bach là niềm hy vọng, nhiều mong manh.